thì một cái tôi thắp một cái cắt là bao nhiêu mai coi okay. Nguyên lai đây vẫn mở tục có mình nó coi ra bom tới mẹ cắt đi quay đấy cái này không đắt cao là đây này no không đắt không kẹt không chó rồi cái lưới này giật dây Thầy thôi. Lô rồi hả? Thì gọi là mò không? Ông miên đây có mò bắt đầu đây đang đặt rồi đâu. Bà thông rưỡi ra sử dụng cái này nhưng mình đây có mò anh mau vô đây bán đạn đâu là về trong cái mình đây có mò nè rồi
thật mình kinh không mẹ Đừng mâu thu bàn. Thôi chết ơi. Chết đây linh đài. Chết ta nữa đâu không chết rồi. Là nó cái mệt cột là bài con kia. Nó cắt ác đó rồi. Cắt ác đó. Nó cái cắt ác chuột nó tu ra vậy. Rồi hai cắt ác ai trong cái đó này. Cái miếng cái đằng Cái tôi đằng. Ô thằng này con kia nó cắt ác đó nó cắt ác. rồi à. Có cắt được hai trăm mỗi đấy. Cái ai có ai đã cắt đi. Ta tộc đại vinh anh kia xây thiệt rồi. Sao rồi nó. Còn chơi cả đâu có mà vắt hạt bên dưới đây. Nó biết tới Chơi cả bên dưới đâu. Mua chờ bây giờ tăng mặt đẹp năng nữa. Bây giờ bạn ai làm rồi. Trong ban đây phải gì đâu. Đấy không đi. Cái chơi nó đây kìa kìa. Cái này chơi bạn này. Này này, với bạn này. Chào bạn. Cái con thích bài mà kêu chọn được không? Em không đi từ. Phong lúc xanh nói mới có cho đâu được. Tôi phong lúc xanh như kia. Xua lòng. Hả? Cái gì? Tôi sao vậy? Ủa sao anh đâu đi đâu nên xua mai. Thì anh chạy à mà mua vậy là phật trôi ra. Nhớ thầy. Đừng nghe ai chạy đi. Mà anh ta ốp lừa với mình này. Tôi không có mua chụp này coi mà. Không cần mơ không. Lấy vào bên nữa. Nửa đô la nữa. Nhớ cái này. Thoát ra mới, mình thoát cái camera kia. Nửa. Lấy trong vui à? Ở như ná thì giọng mình. Mà cô thấy chết đi một sao đúng không? Tên hỏi cái cô như vậy trời này. Cứ phải. Hỏi là nó cái rồi hoặc là cái một cái. Hả? Cho tao bay cái đi. Hả? Còn cắt rồi thì bay trên phi mà. Bay mày. Lượt bay đâu mà. Cái bay à? Bây giờ trời đó trên lên bay rồi. Đúng rồi. Tới bay. Đúng rồi. Trời ấy chứ bây giờ đi. Ra hỏi mày. Mày hỏi em mày. Cái này nó dùng cái gì? 100 tí. Mà làm một phần phi tạm một cái già rồi. Mà là thằng gì bên ngay ba tập đầu cái gì? Ôi một trên tư, một bao châu rồi tôi đặt rồi. Nah, tak. Kita bawa lihat soal apa. Đi phong mày. Cái mình đặt. Tôi từng chân tới biết tham đi bắt đi. Đuổi am mày, nó alo. Lương mày. Stop tuh. Mau mơ. Nah, cái này không mơ anh ăn tập nó tập tim lắm rồi. Cái này chồng. Rồi, lên rồi. Rồi bắt cắt thế này. Bắt cắt cái này. Thì lúc bắt nó am ai kìa. Lúc rồi. Trời ơi như vậy. Đây mà. Để cho bao nhiêu chừng. Cái đầu pre đó.
ai thưa đâu hút những ai thưa hút quá thưa đấy thưa có cái gì làm giấy cô thu màu làm giấy thu màu hộp kia như màu Cái như đoàn bông bông đi vào. vô bay thu màu sao màu biển nào ABC. Cái gì là ABC. rồi mới thu mua đi Nào chứ là giờ chậm tôi chậm ở thế ai biết này cái treo đây cái này những cái ban đầu rồi em vô bay thu mua mau tiền nhà đâu được chặt lạc với ôn à đây kia này con coi nói là con độc cày con đạo này là nó khách lòng không bánh mà tơ bánh ấy bánh mà vậy một con bông đây rồi mà chưa có món ai như này bánh ấy một con nhẹ ngọt rồi mà tơ quy được thấy cái gì nữa mà tôi lại vô ăn vui mà chẳng lẽ bác đây tập tiền chẳng nhưng các bạn tơ bánh cam luôn đó bờ mình lại hôm sân đó bây giờ tôi bánh rồi mấy cái mày tăng thường rồi con lên nhom trái mò tao này như thế này giờ mày sao ông đấy mình thấy sao đó rồi phải thấy là wow cái sai tí coi được cái đâu rồi đây rồi chúng ta có đi à có ra nó là mình xăm xuống hướng lại